Tôi đang ngồi bệt bên đường xem bói cho người ta, bố mẹ của người giàu nhất lại tìm đến tôi. Họ không nghĩ tôi lại là một kẻ lừa đảo, mà nhìn tôi ngơ ngác, cố gắng giả vờ cười khẽ một tiếng, ánh mắt đầy khinh thường. Nhưng tôi chỉ liếc nhìn cô ta một cái rồi lên tiếng. Không Linh đâu. Bà Trang lập tức không kìm được nước mắt. Con trai, mẹ đây. Về nhà với mẹ đi. Lúc này tôi nhìn những người đứng trước mặt. Trong đầu hiện lên mấy chữ khí đen bao phủ. Sống không lâu nữa, tôi thở dài. Gật đầu đồng ý, cất la bàn và giấy vàng của mình. Tôi còn phải về nhà thu dọn vài thứ. Nhà rất bừa bộn, các người ở ngoài chờ đi. Bà Trang nhất định phải theo tôi vào xem. Những người còn lại cũng đành phải theo. 4 người đi theo tôi vào con hẻm, dẫn đến căn nhà bẩn thỉu. Thỉnh thoảng có vài con chuột chạy qua. Tôi nghe thấy tiếng nôn nao vọng lại từ phía sau. Nơi này có thể ở được à? Tôi dừng bước. Ngoảnh đầu lại nói, có thể chứ, tôi ở đây hơn 10 năm rồi. Sắc mặt Trang Thanh biến đổi liên tục, tôi không để ý cô ta, tiếp tục bước về phía trước, cho đến khi đến trước một cánh cửa nhỏ. Tôi đẩy cửa ra, nội thất trong nhà rất đơn giản. Một cái bàn, một chiếc quạt điện cũ kỹ. Tôi lấy quần áo từ trong tủ ra. Trang Thanh bịt mũi. Đống quần áo rách nát này còn gì nữa. Về nhà tôi sẽ mua cho anh những bộ mới. Tôi định nói gì đó, bỗng nhiên một đám người ùa vào nhà, bao vây Trang ra. Các người là người nhà của Trần Phàm phải không? Các người nhất định phải đối xử tốt với Trần Phàm. Đứa trẻ này đã chịu nhiều khổ cực. Nhìn các người cũng là người có tiền. Sau nhiều năm như vậy mới tìm được Trần Phàm. Nghe nói trong nhà còn có một thằng con trai nữa. Không biết nó sẽ đối xử với Trần Phàm ra sao. Từ nhỏ tôi được những người hàng xóm và thầy tôi nuôi dưỡng, tôi đi họ vui mừng thay tôi. Nhưng cũng có chút tiếc nuối, cô Vương bắt đầu nhét đồ vào lòng tôi. Đây là mấy người chúng tôi mua cho cậu. Những bộ quần áo trước kia đừng mặc nữa. Đến nhà mới phải mặc đồ mới. Rất nhanh, trong lòng tôi đã đầy ắp những tủ lớn túi nhỏ. Bác cô giúp tôi chuyển hết hành lý lên xe. Tôi ôm lấy chiếc túi nhỏ màu vàng ngồi vào ghế sau. Trang Thanh nhíu mày. Anh không cần mang theo những thứ không may mắn này về nhà đâu. Nhà chúng tôi không có chỗ để những thứ này của anh. Bà Trang mạnh mẽ tát vào cô ta một cái. Sao lại nói chuyện với anh trai như vậy? Tôi ngẩng đầu nhìn họ một cái. Vậy tôi không về nữa. Trang Thanh sững sờ. Dường như không ngờ tôi lại nói như vậy. Mở miệng định nói nhưng không nói được. Vẫn là chị gái. Trang Thanh nhã lên tiếng. Trang Thanh Thanh xin lỗi. Trang Thanh Thanh miễn cưỡng nói một câu xin lỗi. Mẹ Trang bắt đầu hỏi han tôi về cuộc sống hàng ngày. Nói rằng bao nhiêu năm nay tôi phải chịu khổ sở ở bên ngoài từ bố mẹ ruột đối với tôi. Thực sự khá xa lạ. Bởi vì tôi thậm chí còn không có bố mẹ nuôi. Lúc tôi suýt bị bọn buôn người đập gãy tay. Một ông lão xông vào đẩy mấy người đó ra giành tôi lại. Tôi nhìn Trang Tôn Tử đang khóc không ngừng. Người này cũng là con trai của nhà Trang à? Trang Thanh Thanh nhìn thấy ánh mắt của tôi, giận dữ nói. Anh mới về nhà là muốn đuổi anh Tôn Tử à? Cho dù anh có về, chúng tôi cũng sẽ không đưa anh Tôn Tử đi đâu cả. Trang Thanh nhà cũng giải thích. Dù sao, anh Tôn Tử cũng sống với chúng tôi bao nhiêu năm rồi. Cũng có tình cảm, chúng tôi sẽ coi anh như người nhà. Hy vọng anh đừng làm khó Tôn Tử. Trang Tôn Tử đỏ khóe mắt. Xin lỗi anh. Em cũng không biết mọi chuyện là thế nào. Nếu anh không muốn nhìn thấy em có thể dọn đi. Ánh mắt tôi lướt qua từng người một. Dường như tôi không nói gì sai, chỉ là hỏi một câu, đây có phải là con trai nhà Trang không? Họ mới nhận ra phản ứng của mình có phần quá mức. Bà Trang vội vàng giải thích. Tôn Tử chính là đứa bé bị nhầm với con ngày xưa. Từ nay về sau con là anh trai. Tôn Tử là em trai của con. Tôi gật đầu, không nói thêm gì nữa. Tiếng khóc nức nở của Trang Tôn Tử khiến tôi bực mình. Tôi đành nhắm mắt dưỡng thần. Xe chạy một lúc. Đã đến nhà Trang, xuống xe không ai giúp tôi bê hành lý. Mấy người đi vào nhà mới phát hiện quên mất. Bà Trang lại chạy ra, chúng tôi nhìn nhau. Tôi lướt qua bà ấy đi thẳng vào trong. Thấy tôi tự đi vào, sắc mặt họ cũng không được vui. Trang Thanh nhà quát lờ những người giúp việc. Thiếu gia mới về, sao không ai giúp bê hành lý? Tôi nhìn thẳng vào họ, không cần đâu. Tôi tự làm được. Bà Trang lúc này càng thêm mày nấy. Trần Phàm, phòng của con chưa dọn xong. Chỉ có thể tạm thời để con ở tầng 1. Tôi gật đầu hỏi, các người đều ở tầng 2 à? Trang Thanh Thanh hét lên, anh mới về. Đã muốn chiếm luôn phòng ở tầng 2 rồi. Trang Tôn Tử vội vàng kéo cô ta lại. Anh trai, là em không hiểu chuyện, chỉ là tại tụi em lớn lên cùng nhau. Từ nhỏ tình cảm sâu đậm thôi. Nếu anh muốn, em có thể nhường phòng tầng 2 cho anh. Không cần, tôi không muốn ở nơi cậu đã từng ở. Ảnh hưởng khí vận. Nói xong, tôi không để ý đến phản ứng của họ. Quay về phòng. Buổi tối, cô giúp việc gọi tôi ra ăn cơm. Họ đã ngồi sẵn ở bàn ăn. Đặc biệt dành cho tôi chỗ ngồi bên cạnh Trang Tôn Tử. Trang Tôn Tử lễ phép, gọi tôi một tiếng anh trai. Tôi nhìn anh ta, chính là mẹ của người này. Đổi tôi và anh ta, nếu không phải nhờ thấy tôi đã chết từ lâu. Mang theo những cảm xúc này, tôi thật sự không thể nở nụ cười với anh ta. Trang Tôn Tử ngượng ngùng nhìn vào bát cơm, lén lút đỏ mắt. Trang Thanh Nhã nhìn tôi. Trần Phàm, anh Tôn Tử đang gọi anh, sao anh không trả lời?
Cái muỗng tôi cầm bằng tay trái bổng rơi vào bát. Tôi nghe thấy, chỉ là không muốn để ý thôi. Trang Thanh Nhã nghe thấy tiếng tôi đánh rơi đồ, nhíu mày nói, sao anh ăn nói như vậy? Bao nhiêu năm nay, thầy anh và những người đó dạy anh như vậy à? Tôi không cho phép họ nói tiếp. Cô Vương và những người đó là loại người gì? Các người bắt tôi ngồi ăn chung bàn với kẻ trộm. Còn hỏi tôi về giáo dục. Trang Tôn Tử nghe thấy lời tôi nói, nước mắt bỗng rơi xuống. Trang Thanh Thanh thấy anh trai khóc, không thể nhịn được nữa. Anh có thái độ gì vậy? Anh Tôn Tử biết anh về, với lại còn mua cho anh rất nhiều quà. Quà từ kẻ được thay thế tặng cho à? Bị vứt vào thùng rác cũng không phải là cô. Đương nhiên cô không hiểu, cảm giác lạnh buốt khi chỉ mặc một chiếc áo vào mùa đông giá rét. Tôi lang thang bên ngoài, còn có người muốn bẻ gãy tay tôi để tôi phải đi ăn xin tàn tật. Cô cũng làm sao mà biết. Tôi sắn tay áo lên, trên cánh tay những vết sẹo rất rõ ràng. Cái muỗng vừa rồi rơi vào bát là do vết thương trên cánh tay tôi. Sắc mặt Trang Thanh Nhã biến đổi, lời xin lỗi cuối cùng cũng không nói ra được. Bà Trang sửng sốt, bà ấy không ngờ tôi lại sống khổ sở như vậy. Ở bên ngoài ông Trang cũng không kìm được sự đau lòng. Trần Phàm, ngày mai để Thanh Nhã đưa con đi khám. Tôi lắc đầu, không cần đâu. Thầy tôi đã đưa tôi đi khám cánh tay này rồi, ngoại trừ việc có thể cử động, không thể làm gì khác, cho nên xin lỗi cô. Lúc nhỏ tôi chỉ lo ăn no mặc ấm. Không ai dạy tôi gì về giáo dục cả, chỉ có người dạy tôi phải sống như thế nào, là tôi không xứng đáng ngồi ăn chung bàn với các người. Tôi no rồi, các người cứ tiếp tục ăn đi. Trang Thanh Nhã đứng dậy. Là em đã hiểu lầm, xin lỗi. Nếu tôi nói trong nhà này, có tôi thì không có nó thì không có tôi thì sao? Trang Thanh Thanh rõ ràng là muốn phản bác, nhưng nhớ lại vết thương trên cánh tay tôi, liền ngậm miệng lại. Bà Trang lúc này cũng trở thành người câm. Ông Trang nghiêm khắc nói, dù sao cũng là con trai chúng ta nuôi dưỡng hơn 10 năm. Nếu tìm được con trai ruột liền đưa con nuôi đi. Vậy thế giới bên ngoài sẽ nhìn nhận trong nhà. Bố vẫn mong con có thể hòa thuận với Tôn Tử. Tôi nhìn gia đình này một lần nữa. Nếu các người nhất định phải chọn một người thì sao? Không ai trả lời, tôi tự mình cảm thấy buồn cười. Ngày hôm sau, tôi bị đói thức dậy, không ngờ ngày đầu tiên đến đây, tôi còn không ăn no một bữa. Tôi mặc bộ quần áo mới mà cô Vương mua cho tôi, trên đó in hình một con mèo nhỏ. Ra khỏi nhà tất cả mọi người đều đã dậy. Ánh mắt kinh ngạc của Trang Thanh Thanh không rời khỏi quần áo tôi, cô ta nhịn cười. Anh mặc cái gì vậy? Mới, không có vá, cũng chưa ai mặc. Sao vậy? Cô nói vậy là có ý gì? Trang Thanh Thanh lập tức không cười nữa. Liên tưởng đến hoàn cảnh của tôi, ngượng ngùng lấy điện thoại ra. Ăn xong, bà Trang đưa tôi 10 vạn tệ. Bảo tôi đi mua vài bộ quần áo, không biết có phải do chuyện vừa rồi không? Trang Thanh Thanh chủ động đề nghị đi cùng tôi mua. Trang Tôn Tử sửng sốt. Thanh, hôm nay không phải là em phải đi cùng anh lấy đồ trang sức à? Trang Thanh Thanh nhà một tiếng, ánh mắt đảo qua đảo lại giữa hai chúng tôi. Vẫn đi đến bên cạnh tôi. Xin lỗi anh trai. Anh Trần Phàm mới đến đây cũng không có bạn bè. Anh đi tìm bạn của anh cùng đi với anh đi. Trang Thanh Thanh đi đến ga ra lấy xe, chỉ để lại tôi và Trang Tôn Tử đứng ở cửa. Trang Tôn Tử đeo một chiếc đồng hồ sáng lấp lánh dưới ánh nắng. Anh trai, anh có muốn mua một cái không? Nói xong lại nhìn vào tay tôi với vẻ khinh thường. Thôi, có người trời sinh không hợp với những thứ xa hoa. Anh nói có phải không? Anh trai, tôi chỉ nhìn anh ta, không nói gì. Anh ta bị tôi nhìn chằm chằm cho đến khi bồn chồn, nói một câu xui xẻo rồi đi mất. Trang Thanh Thanh lái xe đến, thấy tôi vẫn đứng nguyên tại chỗ, không biết nhớ ra điều gì, thậm chí chủ động xuống xe giúp tôi mở cửa xe. Tôi ngồi vào, giơ tay phải lên. Tôi vẫn còn một tay có thể dùng. Ai cần biết, tôi sợ anh làm hỏng xe của tôi thôi. Trung tâm thương mại rất lớn, ít nhất là bao nhiêu năm nay, tôi chưa từng thấy nơi nào lớn như vậy. Tôi đứng ở cửa nhìn thêm vài lần. Trang Thanh Thanh đẩy tôi một cái đầy khinh thường. Đừng nhìn nữa, mau đi. Giữa chừng cô ta rời đi một lúc, để tôi ở lại một mình trong cửa hàng. Tôi chọn vài bộ quần áo rẻ tiền, thanh toán xong tôi trực tiếp thay vào, lại đi đến cửa hàng bên cạnh mua vài bộ quần áo nam nữ cỡ lớn, chuẩn bị mang tặng cô Vương. Suy nghĩ một lúc, vẫn dùng số tiền còn lại mua cho mỗi người trong gia đình Trang một món đồ. Tôi đứng ở cửa trung tâm thương mại chờ đến 2 giờ. Trang Thanh Thanh vẫn chưa quay lại. Tôi đi đến cửa hàng tiện lợi gần đó, mua một ổ bánh mì 3 tệ đỡ đói bụng. Đợi đến 5 giờ chiều, cuối cùng cũng có một cuộc gọi đến. Tôi nhìn vào là số lạ nhưng vẫn nghe máy. Là bà Trang. Trần Phàm, Tôn Tử bị thương chân, đang ở bệnh viện, con tự bắt taxi về nhé. Tôi ấn nút cúp máy. Số tiền còn lại không đủ để tôi bắt taxi về nhà Trang. Tôi chỉ có thể bảo tài xế dừng xe bên đường, rồi đi bộ về. Tôi vừa đói vừa khát, về đến nhà mọi người đều ở đây. Thậm chí cả ông Trang, người thường ngày bận rộn với công việc cũng ở nhà. Thấy tôi về, nó cười ngượng ngùng với tôi. Xin lỗi, em trai khiến em gái không thể đi đón anh. Em đã nói rồi, bảo bố mẹ không cần phải đến. Nhưng họ nhất định phải đến, may mà chỉ bị bong gân thôi. Nếu không bố mẹ sẽ lo lắng lắm. Tôi nhìn thấy chân anh ta, trên đó chỉ băng bó một lớp gạc mỏng. Trang Tôn Tử nhét một quả nho vào miệng. Đi cả ngày mệt rồi phải không? Anh trai mau ngồi xuống ăn trước nho đi. Cô giúp việc nhận lấy đồ trong tay tôi, ngạc nhiên kêu lên một tiếng. Đây là đồ mua cho ông chủ và bà chủ phải không? Ôi còn có của thiếu gia và tiểu thư nữa. Một nhóm người như không ngờ. Bà Trang đi đến lấy túi mua sắm, lấy từng món đồ ra. Trang Tôn Tử mặt nghiêm nghị lại cố gắng cười. Chắc là không có của em đâu. Không sao, anh trai không thích em là chuyện bình thường.
Bà Trang lấy hết đồ ra. Tổng cộng 5 món không nhiều không ít. Nụ cười của Trang Tôn Tử cứng đờ. Bà Trang như nhớ ra điều gì, hỏi: Trần Phàm, con về bằng cách nào? Như để xác nhận suy đoán của mình, cô giúp việc chỉ vào chân tôi. Chân thiếu gia chảy máu. Tôi cúi đầu nhìn xuống, giấy bị thấm thành màu máu. Trang Thanh Thanh vội vàng đứng dậy lấy hộp thuốc. Trang Thanh Nhã đỡ tôi ngồi xuống, cẩn thận cởi giày cho tôi. Nhưng tất đã dính chặt vào thịt của tôi. Không thể cởi ra, tôi không nhìn cô ấy, tự mình xé tất ra khỏi da. Trang Thanh Nhã nhíu mày. Bà Trang ho một tiếng che miệng lại. Máu chảy từng giọt xuống, rất nhanh một vũng máu nhỏ đã tụ lại trên sàn. Tôi lấy cồn trực tiếp đổ lên vết thương. Sau đó dùng băng gạc đơn giản quấn vài vòng. Vì chỉ có một tay không linh hoạt, băng gạc quấn của tôi rất lộn xộn. Bà Trang không muốn nhìn nữa, nhanh chóng gọi bác sĩ đến cho Trần Phàm. Trang Thanh Nhã nắm lấy tay tôi, đừng quấn nữa, chờ bác sĩ đến. Tôi vẫn tự mình quấn xong, không nhìn ai trong số họ. Để lại một câu: không cần đâu, tôi mệt rồi. Quay về phòng, tôi bị tiếng gõ cửa đánh thức. Từ bên ngoài mơ hồ chuyển đến, chẳng lẽ ngất xỉu rồi sao? Nhanh chóng đạp cửa ra. Tôi nhận ra là giọng của bà Trang, đi khập khiễng đến mở cửa. Bà Trang đứng ở ngoài, phía sau là một người mặc áo blue trắng. Trần Phàm, để bác sĩ xem lại chân cho con. Không khí trong phòng khách hơi căng thẳng. Khi tôi đến, cuộc tranh cãi vẫn chưa kết thúc, mắt Trang Tôn Tử đỏ hoe. Ông Trang khiển trách Trang Tôn Tử một trận. Trang Thanh Thanh lần hiếm hoi không bênh vực anh trai. Thấy tôi ra vội vàng đứng dậy, lại không biết nên nói gì. Anh không sao chứ? Tôi không trả lời cô ta, để bác sĩ băng bó vết thương ở chân cho tôi. Sau bữa tối, Trang Thanh Thanh luôn ở bên cạnh tôi. Tôi di chuyển một chút, cô ta liền nhét trái cây vào tay tôi. Tôi ăn hết quả chuối thứ tư. Bên cạnh lại đưa đến một quả chuối đã bóc sẵn. Tôi liếc nhìn Trang Thanh Thanh một cái, cô tự ăn đi. Trang Thanh Thanh vẫn nhét quả chuối vào tay tôi. Nói hôm nay xin lỗi. Tôi không cố ý bỏ anh lại trung tâm thương mại đâu. Lúc đầu tôi đi đến bệnh viện mua thuốc. Tôn Tử bỗng nhiên gọi điện cho tôi. Nói là anh ta bị thương, nhưng lại không nói với tôi là bị thương nặng hay nhẹ. Đến bệnh viện mới biết, anh ta chỉ bị bong gân thôi. Tôn Tử nhất định phải để tôi ở lại chăm sóc anh ta. Tôi cũng không thể bỏ mặc anh ta một mình ở bệnh viện. Nói xong cô ta như đang chờ phản ứng của tôi sẽ không tha thứ cho cô. Tôi nói xong cô ta cúi xuống. Nhưng tôi cũng không trách cô, cuộc điện thoại đó là bà Trang gọi cho cô phải không? Cô ta gật đầu do dự. Trong nhà này chỉ có mình cô ta là người biết số điện thoại của tôi. Vài ngày sau, chân tôi đã khỏi, bà Trang lại chuyển tiền cho tôi. Nói muốn tự mình đi cùng tôi lắc đầu nói Trang Thanh Thanh đi cùng là được rồi. Trang Thanh Thanh nhảy dựng lên từ ghế sofa. Con đi cùng anh trai. Nói xong, không để ý đến sắc mặt xanh mét của Trang Tôn Tử, chạy thẳng vào Gaza. Trang Thanh Nhã cũng nói vậy, để em và Thanh Nhã đi cùng anh. Nó còn nhỏ không đáng tin. Trang Tôn Tử nước mắt lưng tròng. Vậy hôm nay ai đi cùng con khám bệnh? Chân con vẫn còn bị thương. Bà Trang lúc này mới để ý đến con trai mình. Mẹ đi cùng con. Anh gốc Trang Tôn Tử tức giận dậm chân. Con không muốn, con muốn hai em gái đi cùng. Nói xong anh ta mới phát hiện ra mặt mẹ mình đã đen xỉ. Trang Thanh Nhã cũng không vui. Anh xem, chân anh đã khỏi rồi. Không cần đi khám nữa. Nếu anh nhất định muốn đi, hãy để tài xế đi cùng. Trang Tôn Tử tức giận đến rơi nước mắt. Nhưng lần này không ai dỗ dành anh ta nữa. Tôi từ chối bà Trang và Trang Thanh Nhã, chỉ để Trang Thanh Thanh đi cùng tôi. Trên xe Trang Thanh Thanh vui vẻ hát. Vừa lúc đèn đỏ, cô ta lấy một vật gì đó từ trong túi ra. Anh trai, đây là kem trị sẹo. Hôm đó tôi cố tình đi đến bệnh viện lấy. Đây là bí mật của chuyên gia, rất quý hiếm. Tôi không ngờ cô ta lại đưa cái này cho tôi. Lòng tôi đấu tranh một lúc. Hỏi, cô có tiền không? Trang Thanh Thanh gật đầu. Có, anh thiếu tiền có thể xin gia đình. Tôi không có nhiều. Sao vậy, gặp chuyện gì à? Tôi lắc đầu, không có gì. Cô có bao nhiêu tiền? Cho tôi mượn 20 vạn được không? Trang Thanh Thanh sững sờ một lúc, lấy điện thoại ra, không do dự chuyển tiền cho tôi. Tôi ngăn cản, cầm kem trị sẹo hỏi Trang Thanh Thanh. Cô lấy bằng lái xe từ khi nào? Cô ta không ngờ chủ đề thay đổi nhanh như vậy, nhưng vẫn ngoan ngoãn trả lời, tháng 3 năm nay. Tôi gật đầu hỏi tiếp. Tuần này thứ bảy cô có đi leo núi với bạn bè không? Cô ta giật mình. Sao anh biết? Tôi vẫn chưa nói với gia đình mà. Tôi nhìn cô ta, đi. Trang Thanh Thanh nhà một tiếng. Sao vậy? Tôi đã hẹn rồi. Tôi lại nói một câu, tôi còn biết là 4 người các người đi. Đừng đi, Trang Thanh Thanh càng thêm ngạc nhiên, nhưng nhìn thấy vẻ nghiêm túc của tôi, chỉ có thể miễn cưỡng gật đầu. Được rồi, tôi gật đầu. Bây giờ cô có thể chuyển tiền cho tôi. Lần này cô ta chuyển tiền miễn cưỡng. Tôi mua cho cô ta một chiếc vòng tay, cô ta mới vui vẻ lên về đến nhà. Cô ta vui vẻ giúp tôi thu dọn đồ. Trang Tôn Tử lúc này bỗng đi đến. Thanh Thanh mệt rồi phải không? Ăn chút trái cây đi. Trang Thanh Thanh cầm một quả nhét vào miệng, lại lấy một quả táo đưa cho tôi. Cảm ơn anh Tôn Tử.
Trang Tôn Tử vẫn đứng đó không đi. Tôi nhìn thấy trên tay trái anh ta băng bó một miếng dán. Lập tức hiểu ra anh ta muốn làm gì, nhưng Trang Thanh Thanh vẫn chưa phát hiện ra. Anh ta đặt đĩa trái cây xuống, nhìn tôi một cái đầy tức giận. Tôi không để ý anh ta, tiếp tục ăn quả táo trong tay. Trang Tôn Tử lúc này mới nhìn thấy Trang Thanh Thanh đeo thêm một chiếc vòng tay rẻ tiền. Giả vờ nghi ngờ hỏi, mua ở đâu vậy? Hàng rẻ tiền em lại đeo lên tay, không sợ bẩn à? Chiếc vòng tay này của thực rất rẻ. Khi tôi mua cho Trang Thanh Thanh không nói giá. Cô ta cũng không hỏi, không hề ngại ngần trực tiếp đeo vào tay, nằm sát bên cạnh chiếc đồng hồ đắt tiền. Trang Tôn Tử nắm lấy tay cô ta, cẩn thận làm hỏng đồng hồ anh tặng em. Nói xong liền muốn cởi chiếc vòng tay ra. Trang Thanh Thanh vội vàng kéo anh ta lại. Là anh Trần Phàm tặng cho em. Chắc chắn không phải là hàng rẻ tiền. Trang Tôn Tử khiêu khích nhìn tôi. Thật sao? Tôi cười sảng khoái. Quả thực không đắt, vài trăm tệ. Trang Tôn Tử khinh thường liếc nhìn chiếc vòng tay, giơ tay định cởi ra. Trang Thanh Thanh vội vàng ngăn cản. Vài trăm tệ thì em cũng đeo. Anh Tôn Tử đừng lo lắng. Anh Trần Phàm sẽ không hại em đâu. Trang Tôn Tử giận dữ nhìn tôi. Trong mắt anh ta như đang trách móc tôi. Cướp mất em gái của anh ta, nhưng cô ấy vốn là em gái của tôi. Lúc ăn cơm, Trang Tôn Tử nhắc đến chuyện thứ bảy. Trang Thanh Thanh sẽ đi leo núi. Thanh Thanh, em gái có thể cho anh đi cùng không? 4 người các em. Thêm anh vào cũng không sao. Tôi biết Trang Tôn Tử đang muốn xen vào giữa tôi và Trang Thanh Thanh. Muốn chen chân vào, vậy cũng đưa Trần Phàm đi cùng đi. Trang Tôn Tử nhíu mày, rồi lập tức trở lại bình thường, nhưng xe chỉ chở được tối đa 5 người. Nếu anh Trần Phàm đi thì sẽ không có chỗ ngồi. Tôi lắc đầu. Không cần, tôi không đi. Trang Thanh Thanh cũng không đi. Trang Thanh Thanh vội vàng gật đầu. Tuần này thứ bảy tôi có việc khác. Không đi leo núi nữa. Tôn Tử, nếu anh muốn đi, để em nói với họ. Trang Tôn Tử à một tiếng, nhìn tôi khó khăn cười một cái. Sao lại không đi nữa? Không phải tuần trước đã quyết định rồi sao? Trang Thanh Thanh không để ý nói. Chính là không muốn đi thôi. Trang Tôn Tử trực giác là do tôi làm. Mỉa mai nói. Chẳng lẽ là anh Trần Phàm dùng những thứ của anh xem bói cho em, tính toán ra điểm lành hay điểm xấu à? Ông Trang nhíu mày, lần đầu tiên lên tiếng trong bữa ăn. Phải không Trần Phàm? Tôi gật đầu, sắc mặt mọi người bắt đầu trở nên nghiêm trọng. Bà Trang hiếm khi nghiêm khắc như vậy. Trần Phàm về sau, con đừng có nhắc đến những thứ này trong nhà nữa. Chúng ta không tin những thứ đó. Thanh Thanh, thứ bảy con muốn đi leo núi thì cứ đi. Đừng có tin những thứ linh tinh gì nữa. Trang Thanh Thanh lo lắng nhìn tôi một cái. Nhưng các người trách nhầm Trần Phàm rồi. Anh ấy không xem bói những thứ đó. Tôi cắt ngang lời Trang Thanh Thanh, tôi thực sự đã xem thứ bảy. Trang Thanh Thanh nếu ra ngoài sẽ gặp chuyện không may. Ông Trang bóp một tiếng đập bàn. Con mà nói những thứ này nữa, cút khỏi nhà cho ta. Ông ấy tức giận đến mức người không ngừng phập phồng. Bà Trang đột nhiên bật khóc. Trang Tôn Tử cũng đến bên cạnh mẹ. Nhưng ánh mắt lại nhìn tôi, trong mắt là sự đắc thắng. Trong không khí căng thẳng như vậy, tôi bình thản lên tiếng. Là vì cô em gái 5 tuổi đã qua đời phải không? Tất cả âm thanh đều dừng lại. Ông Trang mặt mày tái mét, thẳng tay ném cái đĩa về phía tôi. Con đã biết rồi. Vậy con xem bói linh tinh gì cho Thanh Thanh? Chính là những người như con đã hại chết Lân Lân. Bà Trang nức nở không ngừng. Trần Phàm, con vứt những thứ đó đi được không? Trang Thanh Nhã ra hiệu cho tôi, bảo tôi mau vào phòng vứt những thứ đó đi. Tôi không nhúc nhích. Trang Tôn Tử tức giận. Con đã biết rồi. Nhà bị những thứ này làm cho loạn hết cả lên. Con dám giả thần giả quỷ lừa gạt Thanh Thanh. Trang Thanh Thanh thận trọng giơ tay lên. Không phải, tôi không nói với Trần Phàm về những chuyện này. Họ không nói gì. Tự nhiên cho rằng là Trang Thanh Thanh đã kể với tôi. Tôi tiếp tục nói, khoảng 1 tháng trước khi em gái qua đời, Trang Tôn Tử bị sốt cao một lần, đúng không? Đi bệnh viện cũng không chữa khỏi, các người mới mời thầy đến xem, nhưng xem xong không lâu, em gái cũng bị sốt cao rồi qua đời. Sắc mặt Trang Tôn Tử đột ngột thay đổi, bà Trang trợn tròn mắt. Trang gia của thực có một cô con gái nhỏ, đã mất từ lâu rồi. Đúng vậy, hầu hết mọi người đều biết chuyện này, nhưng những chi tiết bên trong, ngoại trừ gia đình không ai tiết lộ. Trần Phàm, sao con biết? Mẹ Trang nói lắp bắp. Tôi chỉ có thể nói vậy thôi. Về phần Trang Thanh Thanh đi leo núi, cô muốn đi thì cứ đi, tôi không quản nữa. Bữa cơm kết thúc trong sự bất hòa. Bố cho rằng tất cả những gì tôi nói, hoặc là do người khác nói với tôi, hoặc là tôi đoán mò. Nhưng ông ta không thể tự lừa dối bản thân. Tôi đoán mò thì thôi. Nhưng thậm chí là chuyện Trang Tôn Tử bị sốt và chuyện gia đình mời thầy về, đều đoán đúng. Vậy không phải là đoán nữa. Mấy ngày nay cả gia đình đều bị mấy câu nói của tôi làm cho tâm thần bất an. Tôi luôn ở nhà không đi đâu cả. Trang Thanh Thanh luôn muốn tìm tôi nói chuyện, nhưng lại bị Trang Tôn Tử kéo lại. Anh ta nói những lời không may mắn. Em nên tránh xa anh ta. Thậm chí mấy ngày nay, bà Trang cũng coi tôi như người vô hình. Tôi biết là mình đã đụng vào vảy rồng của nhà Trang, tự nguyện đề nghị đi ở bên ngoài vài ngày. Bà Trang muốn nói gì đó nhưng lại Trang Thanh Nhã lên tiếng. Trần Phàm, chúng tôi không có ý đó. Tôi gật đầu, tôi biết. Chỉ là trước đây có một khách hàng tìm tôi hóa giải tai ương, ở đây không tiện. Ông Trang nghe tôi lại bắt đầu những lời giả thân giả quỷ. Ngày mai cút khỏi nhà cho ta.
Bao giờ vứt hết những thứ đó rồi thì quay lại. Tôi chỉ lấy vài bộ quần áo, bởi vì tôi biết họ sẽ mời tôi quay lại. Trước khi đi, Trang Thanh Thanh đưa tôi một tấm thẻ. Trần Phàm, anh chịu thua ba mẹ đi. Xin lỗi một tiếng, họ sẽ thương anh. Anh sẽ không phải đi nữa. Tôi lắc đầu, tôi chưa từng gọi họ là bố mẹ. Trang Thanh Thanh mới nhớ ra. Tôi đến đây bao nhiêu ngày rồi, chưa từng gọi một tiếng bố mẹ. Cô ta định kéo tôi lại bị ông Trang ở trên tầng hét lớn. Để nó đi. Xem nó hơn được Tôn Tử chỗ nào. Tôi ngẩng đầu lên, ánh mắt nhìn thẳng vào người đó. Ngày đầu tiên đến đây tôi đã hỏi một câu. Nếu các người phải chọn một người ở lại, sẽ chọn ai? Đây là câu trả lời các người dành cho tôi, phải không? Ông ta hừ lạnh một tiếng rồi quay vào phòng. Trước khi đi, Trang Tôn Tử khiêu khích cười tôi. Anh trai, hy vọng anh mau chóng vứt bỏ những thứ đó, rồi về nhà. Nghe nói anh chưa từng đi học. Lát Noel sẽ cầu xin bố, chỉ cần anh đồng ý về, bố sẽ cho anh đi học. Em trai luôn ở đây chờ anh. Tôi không quay đầu lại đi thẳng. Những lời nói của Trang Tôn Tử, tôi nghe tai này lọt tai kia. Chỉ hy vọng Trang Thanh Thanh có thể nghe lời tôi, hôm nay đừng có đi leo núi. Trang Thanh Nhã đưa tôi đến khách sạn, cũng đưa cho tôi một tấm thẻ. Tôi đẩy trở lại, không cần đâu, những tiền này có thể thanh toán sau. Trang Thanh Nhã không hiểu ý tôi, vẫn nhét tấm thẻ vào tay tôi. Tôi nhìn cô ấy nói một câu không đầu không cuối. Cô 18 tuổi cũng từng bị thương, phải không? Trang Thanh Nhã quay đầu lại muốn hỏi, sao anh biết? Nhưng tôi đã vào thang máy. Chiếc chuông treo trên người tôi kêu len keng. Tôi nắm chặt nó, đừng ồn nào, anh trai biết rồi. Mấy ngày nay tôi ở khách sạn không được thoải mái lắm. Trang Thanh Nhã về nhà, chắc chắn sẽ nói với họ chỗ tôi ở, cho nên luôn có người gõ cửa phòng tôi vào nửa đêm. Tôi biết những người này là do Trang Tôn Tử thuê. Bây giờ tôi vẫn là đại thiếu gia nhà Trang. Vì giữ thể diện cho nhà Trang, Lệ Tân chắc chắn không dám quản lý những chuyện này. Cho nên tôi không được nghỉ ngơi, ở nhiều nơi tốt. Đều không quen với môi trường cũ nữa. Mấy ngày nay, Trang Thanh Thanh cũng liên tục nhắn tin cho tôi không trả lời, nhưng sáng nay tôi chủ động nhắn cho cô ấy một câu. Đừng đi leo núi, tôi bật ti 6 lên đã quá muộn. Tin tức đang phát. Hôm nay thành phố xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Một chiếc xe tải mất lái đâm thẳng vào một chiếc xe. Vụ tai nạn khiến 2 người chết, 4 người bị thương. Tôi đến số người bằng tay. Một tài xế gây tai nạn, 5 nạn nhân. Trang Thanh Thanh vẫn đi. Điện thoại của bà Trang gọi đến. Trần Phàm mau đến bệnh viện đi, Thanh Thanh bị thương. Đến bệnh viện, Trang Tôn Tử mắng tôi. Tất cả là do anh và Thanh Thanh nói những thứ linh tinh. Nói những thứ ma quỷ, cô ấy mới bị thương. Anh còn mặt mũi đến đây sao? Bà Trang bước ra khỏi phòng bệnh. Trang Tôn Tử vội vàng nắm lấy tay mẹ. Thanh Thanh không sao chứ? Bà Trang lắc đầu nhìn tôi một cái đầy phức tạp. Trang Thanh Nhã nhận ra bầu không khí giữa chúng tôi không bình thường. Mau vào thăm Thanh Thanh đi, nó rốt cuộc thế nào rồi? Bà Trang nghiêng người nhường đường cho chúng tôi. Không có gì nghiêm trọng, chỉ là bị bong gân thôi. Trong phòng bệnh, Trang Thanh Thanh đang treo chân, vui vẻ cười ngây ngô với chúng tôi. Trang Tôn Tử thốt lên, sao em lại bị thương chân? Không phải em đã chết rồi sao? Nụ cười của Trang Thanh Thanh biến mất. Trang Tôn Tử lúc này mới nhận ra lời nói của mình không phù hợp, vội vàng giải thích, anh không có ý đó. Ông cha tức giận đến mức tim muốn nhảy ra khỏi lồng ngực, tát thẳng vào mặt anh ta một cái, cút khỏi nhà cho ta. Trang Tôn Tử lảo đảo một cái, che mặt không thể tin được, chỉ vào ông Trang nói. Ta đã nghe Thanh Thanh kể hết rồi, là con sáng sớm gọi em ấy dậy. Bắt nó lên núi lấy cho con một thứ gì đó. Nếu không phải là con, Thanh Thanh làm sao bị thương được? Trang Tôn Tử khóc, sao con biết sẽ xảy ra tai nạn? Con muốn Thanh Thanh lên núi. Xin cho bố một chuỗi tràng hạt cầu bình an thôi mà. Nghe nói trên núi đó có một vị sư phụ rất nổi tiếng. Cố tình muốn tặng bố nhân dịp sinh nhật. Ông ta ngơ ngác. Trang Thanh Nhã cảm động khuyên nhủ bố. Thanh Thanh không sao rồi mà. Hơn nữa anh Tôn Tử cũng là vì bố. Ông ấy mới dịu nét mặt một chút. Tôi nhìn vào đôi mắt đỏ hoe của Trang Tôn Tử, toàn là sự oán hận. Tôn Tử, vị sư phụ đó đã rời đi rồi. Không biết à? Sắc mặt Trang Tôn Tử biến đổi liên tục. Anh nói bậy. Cậu quan tâm bố mình như vậy, tôi tưởng cậu sẽ biết chứ. Vị sư phụ đó đã tuyên bố rời khỏi đây từ 1 tuần trước. Hồi đó còn lên hát sớt đấy. Cậu không xem điện thoại à? Trang Tôn Tử không giải thích được. Nhìn về phía Trang Thanh Nhã. Trang Thanh Nhã cũng không vui, nhưng vẫn nói, có lẽ anh Tôn Tử chưa thấy. Dù sao cũng là tấm lòng của anh ấy. Trang Tôn Tử ấm ức gật đầu. Em tưởng sư phụ chưa đi. Anh Trần Phàm, xin lỗi. Không nên để Thanh Thanh ra ngoài. Biết thế đã nghe lời anh. Hôm nay sẽ không có chuyện không may. Nghe thấy chuyện không may, Trang Gia mới nhớ ra những lời không may mắn tôi nói cách đây mấy ngày. Ai gọi nó đến? Trang Thanh Thanh mặc dù bị thương, nhưng giọng nói vẫn rất to, là con gọi Trần Phàm đến. Ông ấy thấy là Trang Thanh Thanh gọi đến, cũng không tiện phát tác. Trong mắt chỉ toàn là sự thương xót. Thanh Thanh, con gọi Trần Phàm đến làm gì? Trần Phàm lấy đồ trong túi ra. Mở bàn tay ra là mấy viên tràng hạt đã bị đứt. Con đi nửa đường mới nhớ ra. Không mang theo chuỗi tràng hạt mà anh Trần Phàm tặng cho con.
Trần Phàm nói chuỗi chàng hạt đó có thể cầu bình an. Con muốn quay lại lấy. Họ ngại phiền. Nói là lên núi đợi con trước. Nên con xuống xe chưa đi được bao lâu. Phía sau liền truyền đến tiếng nổ. Con bị giật mình. Không nhìn thấy bậc thang phía sau nên mới bị bong gân. Trang Thanh Thanh ngừng một lúc. Trong lòng vẫn còn sợ hãi. Lúc này con xem tin tức. Người chết ngồi ở ghế phụ. Trước khi con xuống xe cũng ngồi ở ghế phụ. Lúc này, tất cả mọi người trong phòng bệnh đều nhìn về phía tôi. Tôi nói chuỗi chàng hạt bị đứt, chính là để hóa giải tai ương. Nhưng sáng nay tôi rõ ràng đã nhắn tin cho cô. Đừng có đi leo núi. Nếu cô không đi, thậm chí chân cũng sẽ không bị thương. Trang Thanh Thanh sửng sốt. Tin nhắn? Tin nhắn gì? Tôi không nhận được. Sắc mặt Trang Tôn Tử thay đổi, vội vàng nói. Vậy Thanh Thanh không sao. Chúng ta đừng hỏi nữa, phiền em ấy nghỉ ngơi. Trang Thanh Nhã cũng ngăn cản anh ta. Anh làm anh trai. Thường ngày không phải là quan tâm Thanh Thanh nhất sao? Trang Thanh Thanh mở điện thoại ra, màn hình bị vỡ một chút nhưng vẫn nhìn thấy. Tôi cầm lấy, mở hộp thoại trò chuyện giữa tôi và Trang Thanh Thanh. Đừng đi leo núi. Mấy chữ này lặng lẽ nằm trong điện thoại của tôi. Còn điện thoại của Trang Thanh Thanh lại trống trơn. Trang Thanh Thanh cầm hai chiếc điện thoại, so sánh đi so sánh lại. Sao lại thế này? Chẳng lẽ là vấn đề tín hiệu? Không nhận được, không đúng. Rõ ràng sáng nay điện thoại tôi có rung một tiếng. Sau đó tôi bảo anh Tôn Tử xem giúp. Cô ta như bừng tỉnh. Tôn Tử, Trang Tôn Tử sắc mặt tái mét môi tái nhợt. Không phải anh xóa. Anh không thấy anh ấy nhắn tin, không phải anh. Nhìn thấy vẻ mặt của anh ta, trong đầu tôi hiện lên 4 chữ, không đánh mà khai. Ông Trang không phải ngu ngốc, Trang Tôn Tử bây giờ, rõ ràng là do anh ta làm. Bà Trang kinh ngạc nhìn anh ta. Tôn Tử, sao con lại làm vậy? Thanh Thanh là em gái của con mà. Không phải. Trang Tôn Tử che đầu. Rồi đột ngột chỉ vào tôi, là anh ta. Anh ta dùng những thứ linh tinh ma quỷ hại Thanh Thanh. Nếu nói như vậy trước đây họ sẽ tin. Nhưng lần này, chính tôi là người cứu Trang Thanh Thanh. Trong mắt Trang Thanh Thanh là sự thất vọng. Trang Tôn Tử là anh trai mà cô ấy yêu thương từ nhỏ. Nhưng chính là tôi, người mà cô ta khinh thường lúc đầu, lại cứu cô ấy. Vài ngày sau Trang Thanh Thanh xuất viện. Mấy ngày này, Trang Tôn Tử hết lòng nịnh nọt ông Trang và bà Trang. Biết rằng ông Trang dành cho anh ta nhiều năm tình cảm. Chỉ dựa vào vết thương ở chân của Trang Thanh Thanh, ông ấy vẫn sẽ không đuổi anh ta đi. Nhưng anh ta phải trả giá. Nếu không muốn rời khỏi Trang gia, thì cứ ở trong đó đi. Trang Thanh Thanh chống gậy đi đến. Trang Tôn Tử định đỡ cô ấy, nhưng cô ấy lại từ từ rút tay về. Rồi ngồi xuống cạnh tôi. Trang Tôn Tử đỏ mắt. Thanh Thanh, xin lỗi, em tha thứ cho anh đi. Gần đây tâm trạng của bà Trang cũng rất phức tạp. Tôn Tử dù sao cũng là con trai bà ấy nuôi dưỡng hơn 10 năm. Bà ấy không muốn nhìn thấy mối quan hệ giữa chúng tôi bị căng thẳng. Thanh Thanh, anh trai con đang nói chuyện với con đấy. Trang Thanh Thanh mê mơ một tiếng. Trang Tôn Tử cầm chuỗi chàng hạt. Tôi nhận ra đó chính là chuỗi chàng hạt tôi tặng anh ta. Nhưng thiếu mất vài hạt. Đeo không vừa nữa. Trang Tôn Tử cho rằng cô ta thích chuỗi chàng hạt. Cười nói, em thích những thứ này à? Vậy vài ngày nữa anh mua cho em một chuỗi đẹp hơn được không? Trang Thanh Thanh ủ rũ nói một câu. Không cần đâu. Tôi lấy từ trong túi ra một chuỗi mới. Cái này cho cô, 5 vạn. Trang Thanh Thanh lập tức muốn chuyển tiền. Nhìn thấy thái độ thay đổi nhanh chóng của Trang Thanh Thanh. Vẫn là chuỗi chàng hạt rẻ tiền của tôi. Trang Tôn Tử nắm chặt tay nhíu mày thì thầm. Trần Phàm, chúng ta là một gia đình. Một chuỗi chàng hạt anh cũng muốn xin tiền em gái à? Tôi nhìn anh ta một cái. Cầu bình an, anh cũng muốn à? Trang Tôn Tử mặt hơi thay đổi, không nói có hay không. Ông Trang vẫn là không thích nhìn tôi làm những thứ này. Trong nhà, ho hăn một tiếng, Trang Thanh Nhã đi đến hỏi tôi. Có thể tặng cho cô ta một chuỗi không? Tôi gật đầu, giơ tay 10 vạn. Sao lại nhiều hơn 5 vạn? Tôi nhìn vào mắt cô ta. Cô quên rồi à? Lúc cô 18 tuổi tôi đã cứu cô rồi. Tôi nhìn vào mắt cô ta. Cô quên rồi à? Lúc 18 tuổi tôi đã cứu cô. Trang Thanh Nhã ngạc nhiên. Bà Trang cũng ngừng lại. Ký ức của Trang Thanh Nhã đột nhiên bị kéo 7 về. 7 năm trước. Năm đó cô ta mới 18 tuổi kiêu ngạo. Cô ta định đi xem bóng đá ở nước ngoài. Nhưng ngày hôm đó mọi chuyện đều không suôn sẻ. Đặc biệt là về nhà. Trong túi còn tìm thấy một hạt đào chưa từng thấy. Sau đó cô ta nhìn thấy tin tức máy bay bị nạn. Hạt đào đó, Trang Thanh Nhã nhìn tôi. Anh rốt cuộc là ai? Tôi nhặt tờ báo mà ông Trang đã bỏ xuống. Người ôm tiền bỏ trốn đã tìm thấy chưa? Nếu bưu điện không mở cửa, công nhân sẽ nổi loạn. Ông Trang trợn mắt. Lần đầu tiên tôi thấy trên khuôn mặt ông ta có cảm xúc phức tạp như vậy. Người phụ trách ôm tiền bỏ trốn. Hôm nay ông ta nghe người bên dưới nói công nhân đã bắt đầu đình công. Lúc này ông ta chưa nói với bất kỳ ai. Mẹ ơi, tôi lại nói lần nữa. Đây là lần đầu tiên tôi gọi bà ta là mẹ. Khi bước vào căn nhà này, mẹ, bà ta phải mất một lúc mới phản ứng lại đáp một tiếng. Hè, tôi lộ ra một nụ cười nhẹ. Là em gái út bảo tôi gọi như vậy. Tôi lại đề cập đến chuyện cấm kỵ này. Trang Tôn Tử lập tức muốn đánh tôi. Bị Trang Thanh Thanh cản lại. Trên mặt cô ta là nỗi giận dữ dội. Anh lại nói đến chuyện này, làm cho bố mẹ buồn lòng. Bố mẹ, anh ta lại bắt đầu giả vờ làm thầy bói rồi kìa. Ngay cả Trang Thanh Nhã, người luôn ủng hộ anh ta, cũng không giữ được bình tâm.
Lời anh nói có ý gì? Sao lại nói là em gái bảo anh gọi như vậy? Tôi biết rồi, ngoài Trang Tôn Tử, mỗi người trong gia đình đều rất yêu thích thành viên mới nhỏ bé này. Vì vậy, cái chết của em ấy cũng là nỗi đau của cả gia đình. Vừa đủ người rồi, tôi để lại lời này. Trở về phòng lấy ra gói đồ đã nhận vào ngày đầu tiên. Tôi mở vải vàng ra trải lên bàn. Lấy ra máy tính và dụng cụ bên trong cùng cái chuông. Trần Phàm, anh mua máy tính mới á, máy cũ đâu rồi? Bán rồi. Bà Trang nhìn cái chuông trên bàn. Không thể tin nổi, đây là vòng bảo mệnh của con bé. Con lấy ở đâu? Đây không phải là vòng bảo mệnh bình thường, trên đó khắc những hoa văn rất phức tạp, đủ để thấy tất cả, mọi người đều coi trọng cô em gái này. Tôi không trả lời, cắn ngón tay nhỏ một giọt máu lên chuông. Những vật dụng trên bàn không tự động hướng về phía góc tây nam của biệt thự. Là phòng của Trang Tôn Tử. Tôi nói phía sau phòng của Trang Tôn Tử có một cái cây. Phải không? Làm ơn tìm cho tôi một cái xẻng. Cũng không sâu lắm, chắc là sẽ đào được ngay. Trang Tôn Tử lúc này giọng nói run rẩy, bố mẹ, các người tin tưởng những thứ giả vờ thầy bói như vậy. Nhưng lại làm cho em út chết. Lần này không biết sẽ làm ai chết nữa đây. Trang Thanh Thanh đứng dậy, con tin tưởng anh Trần Phàm. Nếu không có anh ấy, vài ngày trước con đã chết rồi. Bà Trang cũng đang suy nghĩ phải làm sao. Ông Trang nhíu mày, ông ta không nói gì, cũng không dám di chuyển. Tôi sẽ không làm hại các người. Cây đào cuối cùng cũng bị đào lên. Trang Tôn Tử khóc nức nở bên cạnh, đừng đào, rồi quay đầu đi xin bà Trang. Trang Tôn Tử thấy vô ích, lại nắm chặt cổ áo tôi. Mấy năm trước, chính là những người giả vờ thầy bói như các người, làm cho em gái chết. Lần này anh muốn làm ai chết đây hả? Bố hay mẹ? Hay là em gái? Thực ra anh muốn làm hại tôi nhất đúng không? Anh cố tình làm ra những thứ này là muốn đuổi tôi ra khỏi nhà họ Trang. Tôn Tử, anh bình tĩnh nào. Tìm thấy rồi. Người giúp việc hét lên kinh ngạc, từ trong đất móc ra một mảnh vải đỏ. Cẩn thận mở ra. Rõ ràng là vòng báo mệnh thiếu một cái chuông. Bà Trang lả lơi ngồi xuống. Sao lại ở đây? Cái này rõ ràng là do chính tay tôi đeo cho con bé. Con bé được chôn cùng với nó. Tôi mong con bé sẽ an toàn bên kia nên mới làm vậy mà. Ông Trang đỡ vợ dậy. Mắt cũng đỏ lên. Trần Phàm, chuyện này cuối cùng là sao? Sao vòng bảo mệnh của con bé lại ở dưới gốc cây này? Trang Thanh Nhã và Trang Thanh Thành cũng tiến lại. Họ đều nhận ra cái này không thể giả mạo. Chỉ có Trang Tôn Tử vẫn ở tại chỗ lẩm bẩm. Không thể nào, không thể nào. Những lời tôi nói tiếp theo có thể lật đổ nhận thức của các người. Tin hay không tự các người phán định. Tôi và Trang Tôn Tử không phải là vô tình bị trao nhầm, mà mẹ của Trang Tôn Tử, thực ra các người cũng biết. Bà Trang gần như ngay lập tức nhớ ra người này. Rất nhiều năm trước, có một người làm bảo mẫu cho nhà họ Trang, nhưng không sạch sẽ. Bà ta đã đánh cắp sợi dây chuyền trị giá hơn 1 triệu của ông Trang, bị bắt tại trận. Liền bị đuổi khỏi nhà họ Trang, bà ta vì chuyện này mà oán hận nhà họ Trang. Tôi tiếp tục nói, vì vậy mấy năm sau, bà ta đã đổi con trai của nhà họ Trang, con trai của mình. Trước khi bỏ rơi tôi, lời cuối cùng bà ta nói là, mày đi chết đi. Chẳng ai biết chuyện này. Các người đã nuôi con trai của bà ta, cũng chính là Trang Tôn Tử, nhưng mạng của hắn ta vốn dĩ đã hết, chỉ có thể hút tuổi thọ của người khác. Năm em út 5 tuổi đã đến lúc. Thực ra lúc đó nếu các người không đuổi đạo sĩ đi, em ấy sẽ không chết, Trang Tôn Tử cũng sẽ không bị sao, chỉ là tuổi thọ sẽ ngắn hơn, nhưng các người đã đuổi đạo sĩ đi. Em ấy chỉ có thể chết. Em ấy nói với tôi, ngày hôm đó em ấy đau như bị xé nát. Em ấy không biết tại sao anh trai muốn giết mình, em ấy muốn gọi bố mẹ, nhưng lại không thể nói ra lời. Em ấy sốt cao trong vài ngày, cũng đã cầu cứu các người trong vài ngày. Bà Trang đau khổ vô cùng, là chúng ta đã làm cho con bé chết. Tôi không trả lời, tự mình nói, các người không phát hiện ra. Từ khi bắt đầu nuôi Trang Tôn Tử, công việc kinh doanh của nhà họ Trang luôn luôn suy giảm sao? Hơn nữa, Trang Thanh Nhã và Trang Thanh thường xuyên bị thương tích, đúng không? Năm nay nhà họ Trang sẽ chết thêm một người. Trang Thanh Thanh ngơ ngác chỉ vào bản thân. Là tôi gật đầu. Con trai mà các người nuôi dưỡng mới là chủ mưu của tất cả mọi chuyện. Trang Tôn Tử la lên, muốn tát tôi. Anh nói bậy, anh nói bậy. Nhưng bà Trang lại nhanh hơn anh ta ngã xuống đất. Sao mày có thể làm hại em gái của mày? Con bé đối với mày tốt như vậy. Tất cả mọi người đều không ngăn cản bà Trang lại. Trang Tôn Tử vừa la lên, vừa chửi tôi không được tốt đẹp. Câm miệng, cái tát này rất nặng. Là ông Trang đã tát. Ông ta nói kéo nó ra ngoài, gửi nó vào bệnh viện tâm thần. Trang Tôn Tử mới hoảng sợ. Bệnh viện tâm thần khủng khiếp hơn nhà tù. Anh ta quỳ xuống đất không ngừng cúi đầu. Tôi sai rồi, xin các người đừng đuổi tôi đi. Tôi không phải là con trai của các người sao? Em ấy chết rồi nhưng còn tôi mà. Tôi luôn luôn là con trai của các người mà. Bà Trang lau nước mắt, mày còn mặt mũi mà nói, nếu không phải là mày, nếu không phải vì mày. Con bé năm nay đã 11 tuổi. Không ai có thể nghĩ đến con trai nuôi mà họ dùng tình yêu nuôi dưỡng tất tấm tất ý, lại giết chết con gái ruột của họ. Cuối cùng Trang Tôn Tử bị gửi vào bệnh viện tâm thần. Nghe nói anh ta đã muốn đi gặp các cụ nhiều lần nhưng đều không thành công. Nhà họ Trang không cho anh ta chết, làm sao anh ta có thể chết được? Nhưng đây đều là chuyện sau này. Trần Phàm, con có thể cho mẹ gặp con bé lần cuối không? Tôi lắc đầu, không thể gặp được nữa. Bà Trang ôm mật khóc lóc. Ông Trang bước đến đưa cho tôi một chiếc thẻ, giọng khàn khàn, nghe nói những người bói toán xong phải nhận tiền.
Trong này có 1 triệu đủ không? Tôi đẩy thẻ trở lại, lắc lắc cái chuông trong tay. Đã có người trả tiền rồi. Mấy người như bị mất điểm tựa. Lần lượt khóc không ra tiếng. Tối nay gia đình thật sự của chúng tôi cuối cùng cũng ăn bữa cơm đầu tiên. Ông Trang muốn sắp xếp tôi đi học. Tôi lắc đầu. Không cần nữa. Ông ta cũng không gượng ép nữa. Chỉ nói với tôi từ hôm nay tôi chính là con trai duy nhất của nhà họ Trang. Tôi không nói gì. Cuối cùng tôi đưa cháu mỗi người 1 chiếc vòng tay. Không đắt tiền, bảo đảm an toàn. Trời mới sáng tôi đã sắp xếp hành lý xong, chuẩn bị rời đi sớm, nhưng người giúp việc đã vội vàng ngăn tôi lại. Ông chủ, bà chủ, thiếu gia muốn đi. Ông bà Trang, Trang Thanh Nhã, Trang Thanh Thanh, tất cả đều chạy ra. Tôi không quay đầu lại, mà nói vấn đề này tôi đã hỏi các người 2 lần. Nếu phải chọn một người ở lại giữa tôi và Trang Tôn Tử, các người sẽ chọn ai? Lúc đó các người đã chọn Trang Tôn Tử. Bây giờ biết anh ta không tốt, lại muốn chọn tôi. Trên thế giới này không có chuyện tốt đẹp như vậy. Tôi đi đây. Tôi nghe thấy bà Trang khóc lóc gọi tên tôi. Nghe thấy Trang Thanh Thanh nức nở gọi anh trai. Tôi vẫn không quay đầu lại. Có lẽ chính như dì Vương nói cũng không sai. Nhà họ Trang có quyền lực như vậy, sao lại tìm được tôi sau bao năm? Họ thấy tôi bói toán bên lề đường. Có phải là cho rằng xui xẻo? Tôi bỏ tất cả mọi chuyện sau lưng. Bước ra khỏi cổng nhà họ Trang, tôi nhớ lại lời thầy tôi ngày hôm đó, nói rằng sẽ dạy tôi một phương pháp mới, nhưng tôi vẫn chưa học nữa. Hết.